Do you work or are you a student? Currently, I'm working as a full-time teacher at a small language center in the suburbs of the city. Most of my students there are young learners aged 4 to 10, so they really uplift my mood whenever I enter the classroom. Previously, I'd worked in an office, but since I switched to teaching, I found out that I'm cut out for this job better. Về phần từ vựng, mình dùng một phrasal verb, cut out for something, phù hợp với việc gì, và cụm từ uplift my mood, nghe rất tượng hình phải không? Hiểu nôm na là nâng dậy cảm xúc hen. Để kết nối các ý từ hiện tại về quá khứ, mình dùng các từ nối như currently, previously. Chắc các bạn sẽ thắc mắc tại sao câu hỏi về hiện tại nhưng mình lại đề cập đến quá khứ. Đó chính là một cách để làm nổi bật công việc hiện tại hơn, và cũng chính là để mình khoe với giám khảo rằng mình biết cách dùng thì hiện tại hoàn thành và quá khứ hoàn thành nữa.